Xin chào các bạn. Khi nhắc đến thủ đô Washington thì hẳn ai cũng biết rằng chính trị và các vấn đề về chính trường là linh hồn của thành phố bậc nhất này. Tuy nhiên, bên cạnh bề dày lịch sử thì trong lòng thành phố Washington này còn chứa rất nhiều điều thú vị mà trong chuyến đi này chúng ta sẽ cùng nhau khám phá. Theo các tư liệu thì DC ban đầu là một khu đô thị tự quản nằm ở phía bắc con sông Potomac. Đến năm 1871 thì trở thành đặc khu Columbia, và đến năm 1790 DC chính thức trở thành thủ đô của Hoa Kỳ. Và hiện chúng ta đang trên con đường dọc theo bờ sông Potomac. Đây là con sông nằm ở phía đông Hoa Kỳ, chảy vào vịnh Chesapeake rồi thông ra Đại Tây Dương. Sông Potomac chảy ngang qua Mount Vernon. Đây chính là quê nhà của vị tổng thống đầu tiên của nước Mỹ. Và cũng có thể vài lần đâu đó, George Washington đã tắm trên dòng sông ấu thơ này. DC là thành phố chứa đựng nhiều công trình kiến trúc văn hóa, lịch sử và nghệ thuật bậc nhất của nước Mỹ. Trước mắt bạn là khu Ngũ Giác Đài, hay còn gọi là Lầu Năm Góc. Đây là tòa nhà văn phòng rộng nhất thế giới với diện tích 600.000 m2. Chuyến đi sẽ vô cùng ấn tượng nếu như bạn có cơ hội chiêm ngưỡng những nét kiến trúc của tòa nhà Quốc hội và tượng đài Washington. Tượng đài này được xây vào năm 1848 để tưởng niệm vị tổng thống đầu tiên của Hoa Kỳ, George Washington. Vì lý do chiến tranh và thiếu ngân sách nên gần 30 năm sau tượng đài này mới được hoàn thành. Nếu tiến lại gần, chúng ta sẽ thấy sự khác nhau về thời gian giữa hai màu đá cẩm thạch trên tượng đài. Đây là minh chứng cho quá trình thi công bị gián đoạn. Và nếu đứng trên một góc nhìn tổng quan, ta sẽ thấy các điểm từ tượng đài Washington cho đến nhà tưởng niệm Lincoln và tòa nhà Quốc hội đều nằm trên một đường thẳng. Và đã đến thủ đô thì ít ai bỏ qua khu Georgetown. Đây là khu phố cổ được gọi là nhộn nhịp nhất của DC. Vào những ngày cuối tuần, khu phố này không chỉ có bến thuyền dành cho các hoạt động du lịch và thể thao dưới nước, mà tới đây du khách còn được chiêm ngưỡng kiến trúc của các căn nhà thuộc diện cổ nhất và cũng là đất đỏ nhất của thủ đô nước Mỹ này. Georgetown được thành lập năm 1751 dọc bờ sông Potomac. Bên cạnh những khu phố giải trí sầm uất thì đâu đó trong lòng con phố này còn có những con đường thật tĩnh lặng chạy dọc theo bờ kênh. Những ngôi nhà trăm tuổi nép mình soi bóng nước là chốn dừng chân nghỉ ngơi tuyệt vời sau một chặng đường khám phá, trải nghiệm. Thủ đô Washington còn rất thú vị khi là thành phố rợp bóng mát với những con đường ngút ngàn cây xanh chạy dài đến khu công viên quốc gia Great Falls. Great Falls Park có chiều dài 23 cây số, là địa danh tự nhiên ngoạn mục nhất trong khu vực Washington DC. Con thác này chảy dài và bắc ngang hai địa điểm Maryland và Bắc Virginia. Great Falls rất thích hợp cho các hoạt động ngoài trời như đi bộ, đạp xe, leo núi, chèo thuyền của người dân thủ đô và du khách xa gần. Nếu tinh mắt quan sát, bạn sẽ nhận ra thủ đô DC này có nhiều điều vô cùng thú vị. Chẳng hạn như đây là thành phố có nhiều con đường được đặt tên theo tên của 50 bang nước Mỹ. Và có một con đường tập hợp phần lớn những tòa nhà
nơi làm việc và sinh sống của các đại sứ quán đến từ nhiều nước trên thế giới, hay còn gọi nôm na, đây là con đường đại sứ quán. Với bất cứ người dân Việt Nam nào khi đến DC đều không thể không ghé thăm khu chợ Eden. Đây như là một mô hình thu nhỏ của khu chợ Bến Thành, Sài Gòn. Và với những ai lâu ngày chưa được thưởng thức món ăn Việt, thì khi đến Eden, bạn sẽ tha hồ thỏa mãn cảm giác với đủ loại bánh trái, xôi chè truyền thống của Việt Nam. Nếu chỉ trong vòng một ngày, bạn không thể nào khám phá được tất cả những gì mà thủ đô đang có. Vậy hẹn thêm một chuyến đi khác sẽ kể các bạn nghe về những bảo tàng nghệ thuật và các điểm đến tuyệt vời khác của thủ đô này. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với căn bếp nhỏ của góc nhà mẹ Chip. Nối tiếp những món ăn ngon mát lạnh của mùa hè, hôm nay góc nhà mẹ Chip sẽ giới thiệu đến cả nhà cách làm món kem trái nhãn. Nhắc đến kem nhãn thì hẳn không ít thế hệ sinh viên Sài Gòn, đặc biệt thế hệ 8X sẽ rưng rưng nhớ về ký ức ngọt ngào của một thời. Đó là món kem nhãn chú Tám huyền thoại. Để làm món kem này khá đơn giản. Trước tiên chúng ta sẽ có 500g nhãn tươi. Nếu tìm được loại nhãn xuồng, vỏ mỏng, cơm dày, mọng nước thì món kem sẽ cực kỳ chất lượng. Đầu tiên ta sẽ lột bỏ vỏ nhãn và tách lấy phần cơm cho ra một bát riêng. Nếu là nhãn xuồng cho cơm dày và giòn thì việc tách lấy thịt sẽ không khó. Phần cơm nhãn sau khi tách sẽ được xắt nhỏ hoặc xay nhuyễn để lát nữa sẽ trộn cùng với kem. Và đi kèm với món kem nhãn mình sẽ khui 400ml nước cốt dừa và cho vào một bát riêng. Bạn có thể chọn nước cốt dừa hoặc sữa tươi cho món kem nhãn tùy theo khẩu vị của mình. Sau khi cho nước cốt dừa vào thố, mình sẽ cho thêm vào 50g sữa đặc và sau đó khuấy cho hỗn hợp hòa quyện với nhau. Tiếp theo sau mình sẽ cho vào phần cơm nhãn đã được xắt nhỏ. Và vì muốn món kem nhãn này được xốp mịn nên mình sẽ dùng 400ml kem tươi và dùng phới hoặc máy đánh cho kem bong cứng. Muốn kem tươi nhanh bong thì các dụng cụ như phới, âu và kem tươi nên để ngăn đông tủ lạnh 30 phút trước khi đem ra sử dụng. Khi kem đặt lại, nhấc phới lên, kem không chảy xuống như thế này là công đoạn đánh kem đã hoàn thành. Sau khi kem tươi đã bong cứng, ta sẽ cho hỗn hợp nước cốt dừa và nhãn khi nãy vào và trộn cùng với kem tươi. Phần cơm nhãn còn lại ban nãy sẽ được trộn vào cùng với kem. Như thế khi thưởng thức kem sẽ thêm vị giòn ngọt của nhãn, vì vậy mà hương vị sẽ trọn vẹn hơn. Sau khi hỗn hợp đã được trộn đều, ta sẽ cho kem vào hộp và đem cất ở ngăn đông tủ lạnh. Hộp đựng kem này trước đó đã được để ngăn đông tủ lạnh khoảng 6 giờ trước khi lấy ra cho kem vào. Cách làm này giúp cho kem nhanh đông và tơi xốp hơn. Món kem nhãn nhà mẹ Chip còn kèm theo sốt caramel từ đường thốt nốt. Bây giờ mình sẽ cho 4 viên đường thốt nốt vào nồi và một thìa ăn phở nước lọc. Sau đó đun lửa nhỏ cho đến khi đường tan chảy. Khi đường tan chảy hoàn toàn và bắt đầu sánh lại, ta sẽ cho vào nồi 5g bơ và đun liu riu đến khi bơ tan chảy. Đến lúc này dùng muỗng khuấy và cảm giác đường có độ sệt sánh lại thì tắt bếp và cho đường ra bát riêng. Sau khi kem nhãn để ngăn đông chừng 1 tiếng, ta sẽ lấy ra và trộn tiếp phần caramel vào. Vì kem nhãn còn có sự góp phần của đường caramel, nên lượng sữa đặc pha trộn ban đầu cần phải được gia giảm liều lượng, tránh trường hợp kem quá ngọt.
Và sau 6 tiếng cất ở ngăn đông tủ lạnh thì thành phẩm kem sẽ được như thế này. Bề mặt kem xốp mịn và khi dùng muôi múc vào thì rất dễ dàng, không bị dăm đá. Không cần dùng máy làm kem, chỉ bằng những thao tác đơn giản nhất, chúng ta cũng có một ly kem mát lạnh cho mùa hè này. Đặc biệt món kem nhãn này phải ăn kèm với đậu phụng rang bơ muối thì mới đúng điệu là kem nhãn của Sài Gòn. Giờ thì việc của chúng ta là thưởng thức món kem xốp mịn xen với vị giòn của cơm nhãn và kết hợp vị đậm đà của đường caramel, thêm chút giòn của đậu phụng rang muối. Wow, mùa hè mát lạnh không thể bỏ trốn đi đâu được. Và đặc biệt, hãy nhớ đặt ly vào ngăn đông trước khi cho kem vào thì kem sẽ lâu tan chảy, vì thế chúng ta sẽ được thưởng thức lâu hơn. Hy vọng món kem nhãn này sẽ mang lại nhiều ký ức ngọt ngào trong mỗi chúng ta. Xin chào và hẹn gặp lại vào thứ Bảy mỗi tuần trên kênh Góc Nhà Mẹ Chip.